Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Hiện tại, chuyến đi ngắn nhất mà một tàu vũ trụ không người lái từ trái đất lên tới sao Hỏa là 7 tháng. Còn nếu tàu vũ trụ có phi hành gia là ít nhất 9 tháng. Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA dự kiến đến năm 2035 sẽ đưa người lên sao Hỏa. Tuy nhiên, để thực sự lên tới hành tinh cách chúng ta 225 triệu km thì đó là một vấn đề nan giải. Lạnh hơn cả Nam Cực và hầu như không có khí oxy, sao Hỏa là một môi trường cực kỳ khắc nghiệt. Thời gian mà các phi hành gia mất để lên đến đó và ở lại càng lâu thì rủi ro họ phải đối mặt càng lớn, bao gồm tăng khả năng tiếp xúc với bức xạ, từ đó có thể gây ra các vấn đề sức khỏe, bao gồm nguy cơ ung thư, ảnh hưởng hệ thần kinh trung ương và các bệnh thoái hóa. Đó là lý do tại sao các nhà khoa học đang tìm cách để giảm thiểu thời gian chuyến đi lên sao Hỏa. Mới đây, công ty công nghệ hạt nhân siêu an toàn Ultrasafe Nuclear Corporation, viết tắt là USNC, một trong những công ty tư nhân lớn nhất thế giới, hoạt động trong lĩnh vực vật lý hạt nhân, vừa đưa ra một tuyên bố gây sốc trong cộng đồng nghiên cứu vật lý và thiên văn. Cụ thể, công ty này cho biết đã thiết kế thành công một hệ thống động cơ hạt nhân nhiệt hoàn toàn mới, sở hữu hiệu năng cực kỳ ấn tượng, có thể đưa các phi hành gia lên sao Hỏa chỉ trong vòng 3 tháng và quay trở lại trái đất với cùng một khoảng thời gian tương tự. Đáng chú ý, bằng cách sử dụng nhiên liệu uranium làm giàu thấp, hệ thống đẩy nhiệt hạt nhân NTP của USNC không chỉ cho hiệu năng tốt hơn là giảm 1/2 thời gian bay tới sao Hỏa, mà khả năng vận hành bền bỉ hơn, mà còn an toàn hơn nhiều lần so với các công nghệ hiện nay. Hiện tại, chuyến đi ngắn nhất có thể của một tàu vũ trụ không người lái là 7 tháng, nhưng một sứ mệnh của phi hành đoàn dự kiến sẽ mất ít nhất 9 tháng. Theo Michael X, giám đốc kỹ thuật của USNC Tech cho hay, tên lửa chạy bằng năng lượng hạt nhân sẽ mạnh hơn và hiệu quả hơn gấp đôi so với động cơ hóa học được sử dụng ngày nay, có nghĩa là chúng có thể di chuyển xa hơn và nhanh hơn, đồng thời đốt cháy ít nhiên liệu hơn. Công nghệ hạt nhân sẽ mở rộng phạm vi tiếp cận của nhân loại ra ngoài quỹ đạo trái đất và tiến vào không gian sâu. Ngoài việc cho phép con người du hành không gian, sáng kiến này có thể mở ra không gian cho các cơ hội kinh doanh trong thiên hà. Hệ thống NTP sử dụng lò phản ứng hạt nhân để tạo ra nhiệt từ nhiên liệu urani. Năng lượng nhiệt đó làm nóng một chất đẩy lỏng, thường là hydro lỏng, nở ra thành khí và thổi ra phía sau, tạo ra lực đẩy. Tên lửa trang bị NTP có lực đẩy mạnh gấp đôi so với hệ thống hóa học hiện hành. Điều này có nghĩa là công nghệ này có thể đưa các phi hành gia lên sao Hỏa và quay trở lại trái đất trong vòng chưa đầy 2 năm, thay vì phải mất hơn 3 năm như tính toán hiện nay. Sử dụng hệ thống hạt nhân nhiệt làm động cơ đẩy, trên thực tế không phải là ý tưởng mới. Yếu tố cốt lõi ở đây là lợi dụng sức nóng cực lớn do phản ứng hạt nhân tạo ra để đẩy tên lửa với tốc độ siêu nhanh và khả năng hoạt động bền bỉ. Công nghệ của USNC được phát triển thành công chỉ vài tháng sau khi Elon Musk gợi ý rằng động cơ hạt nhân có thể là chìa khóa để đưa các phi hành gia lên sao Hỏa. Đối với CEO SpaceX, mối quan tâm hàng đầu trong mọi sứ mệnh không gian là sức khỏe và sự an toàn của phi hành gia. Chuyến đi đến sao Hỏa càng dài, các phi hành gia càng phải tiếp xúc lâu với bức xạ vũ trụ bất thường. Do đó, việc tạo ra các loại động cơ đẩy mới hiệu quả hơn nhằm rút ngắn thời gian sẽ là nhiệm vụ then chốt. Liệu phương án hạt nhân có an toàn? Thời gian làm nhiệm vụ ngắn hơn sẽ hạn chế việc phi hành đoàn tiếp xúc với bức xạ không gian, nhưng vẫn còn lo ngại về bức xạ phát ra từ lò phản ứng hạt nhân bên trong tàu vũ trụ. Và một trong những thách thức chính đối với việc chế tạo động cơ NTP là tìm ra nhiên liệu urani có thể chịu được nhiệt độ cực lớn bên trong động cơ nhiệt hạt nhân. USNC Tech tuyên bố đã giải quyết vấn đề này bằng cách phát triển một loại nhiên liệu có thể hoạt động ở nhiệt độ lên tới 2426 độ C. Nhiên liệu chứa carboxylic, một vật liệu được sử dụng để tạo lớp ngoài xe tăng, tạo thành một lớp chắn khí kín, ngăn các sản phẩm phóng xạ thoát ra từ lò phản ứng hạt nhân, bảo vệ các phi hành gia. Theo giám đốc điều hành USNC Tech, Paolo Veneri cho biết trong một tuyên bố,
chìa khóa trong thiết kế của USNC là sự chồng chéo có ý thức giữa công nghệ lò phản ứng trên cạn và không gian. Điều này cho phép chúng tôi tận dụng những tiến bộ trong công nghệ hạt nhân và cơ sở hạ tầng từ các hệ thống dưới mặt đất và áp dụng chúng cho các lò phản ứng hoạt động trên vũ trụ của chúng tôi. Theo Jeff Sehy, kỹ thuật trưởng của Ban điều hành sứ mệnh công nghệ vũ trụ thuộc NASA cho biết, để bảo vệ mọi người trên mặt đất, tàu vũ trụ NTP sẽ không xuất phát trực tiếp từ trái đất. Thay vào đó, một tên lửa hóa học thông thường sẽ đưa nó vào quỹ đạo và chỉ sau đó các nhà điều hành mới kích hoạt lò phản ứng hạt nhân. Khi tàu vũ trụ đã ở trong quỹ đạo, nó có thể gây hại rất ít vì các vụ nổ và bức xạ nhiệt không thể di chuyển trong chân không. Năng lượng hạt nhân được tính đến do tên lửa đẩy sử dụng nhiên liệu hóa học gần như đã đạt tới giới hạn lý thuyết của chúng, còn các hệ thống dùng điện năng thì không đủ mạnh mẽ. Nếu được thiết kế phù hợp, những tên lửa sử dụng động cơ NTP chắc chắn sẽ cho hiệu quả vượt trội. Vấn đề là cần chế tạo được loại lò phản ứng hạt nhân đủ nhẹ và an toàn khi hoạt động bên ngoài bầu khí quyển trái đất, nhất là khi tàu vũ trụ mang theo phi hành đoàn. Hệ thống NTP hứa hẹn giúp làm giảm đáng kể thời gian thực hiện các chuyến đi trong vũ trụ và cho phép mang theo lượng hàng hóa lớn hơn nhiều so với những loại tên lửa hóa học tối tân nhất hiện nay. Và nếu thảm họa xảy ra và lò phản ứng của tên lửa bị vỡ, các mảnh vụn sẽ không rơi xuống trái đất hay bất kỳ hành tinh nào khác, ít nhất trong hàng chục nghìn năm. Trong khoảng thời gian đó, chất phóng xạ sẽ phân hủy tự nhiên đến mức không còn nguy hiểm nữa. Như vậy có thể thấy, lực đẩy nhiệt hạt nhân NTP là một lựa chọn tốt nhất cho các sứ mệnh thám hiểm sao Hỏa và xa hơn nữa, bởi khả năng cung cấp mật độ năng lượng gần như không có giới hạn. Khi các sứ mệnh nhắm đến các mục tiêu xa hơn trong hệ mặt trời, động cơ đẩy hạt nhân có thể là lựa chọn công nghệ khả thi duy nhất để mở rộng phạm vi của các sứ mệnh thám hiểm ngoài sao Hỏa, nơi các tấm pin mặt trời không còn có thể cung cấp đủ năng lượng và động cơ hóa học sẽ đòi hỏi khối lượng cực lớn nhiên liệu. Động cơ đẩy hạt nhân có liên quan trực tiếp đến tầm nhìn, sứ mệnh và mục tiêu dài hạn nhằm mở rộng sự hiện diện của con người vào hệ mặt trời và bề mặt sao Hỏa. Vì nó cung cấp thời gian chuyến đi nhanh nhất trong số tất cả các hệ thống đẩy tiên tiến hiện có. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!